Kiểu như có nhà hả con? Vâng ạ. Bố tưới rau hả bố? Bố tưới rau, chờ bố tưới nốt cái rau này xong là bố đưa con đi học nhá. Vâng. Con ơi, con chuẩn bị cặp sách đi, rồi bố đưa con đi học không có muộn con ạ. Bố đừng cho con đi học một mình. Nhưng mà đằng nào bố cũng phải ra ngoài để mua gà về nữa mà con. Bố đưa con vào tí luôn nhé. Vâng. Bố đưa con đi rồi bố còn mua đồ ăn sáng cho con nữa chứ. Vâng. Đi, con mình đi. Chú đi học à? Ừ, chú đi học đấy. Đây là chú. Ừ, chú chào Nhật. Nhật đi học hả con? Vâng, tôi đi học. Ơ, chú đưa bạn đi học à? Ừ, chú đưa Nhi đi học con ạ. Thế tôi để bạn đưa để cháu đèo đi học cho. Bố ơi, để con đi học cùng bạn Nhật cũng được. Ừ, thế con đi học cùng bạn Nhật cũng được nhá. Vâng. Như ơi, dục có bánh mì vì xưa này bạn ăn cùng tớ luôn. Tớ không cần đâu, tớ có bánh mì trong cặp rồi. Thôi, cậu vào lấy một hộp sữa của tớ đi. Vậy thì để cho Như xin nhá. Ừ. Như ơi, cậu cầm lấy này. Tớ cầm lấy Con cứ ăn cậu. đi. Được. Khi nào con lấy nhiều con ra con lại chia cho bạn đấy nhá. Vâng. Như ơi, cậu đi theo tớ đi ạ. Nhật ơi con đi cẩn thận con nhá. Vâng. Như đi học con nhá. Khi nào đến chiều rồi bố đón con. Vâng. Ơi, cậu đẹp ở đây. Cậu có chở được tớ không? Có, tớ chở được. Tớ một đi, tớ có chở được. Rồi, hai con đi cẩn thận nhá. Vâng. Có chào chú, tớ đi học đây. Bây giờ bố con đi học đây. Ừ, hai con đi cẩn thận nhá. Vâng. Khi nào có điều kiện nhất định mình phải mua cho Tiểu Nhi một chiếc xe đạp. Giờ mình phải đi tìm gà để mua gà giống đã. Như ơi, lúc mà tớ phải có đi xe đạp nữa. Ừ, lúc mà cậu dạy tớ đi xe đạp nữa. Ừ. Như ơi, tớ thích nhé. Ừ.
đấy nhỉ. Đau quá. Làm cái chân mình lại tái phát này, đau thế. Chân mình đau thế này. Đau mà mình chuyển hết đống củi về để gì. Đau quá. Ở đây có nuôi nhiều gà quá, không biết có nhà nào họ bán gà giống không. Đấy bà về sao đấy bà? Bà bị đau chân quá. Bà đau chân bà ngồi đây bà. Bà chân bà có đau nhiều không hả bà? Bà đau nhiều lắm. Chân bà đau mà sao bà vẫn đi lấy củi một mình này hả bà? Bà đi lấy củi chợ trời mưa cháu ạ. Bà, người nhà của bà đâu hết rồi mà không đi hộ bà lấy củi ạ? Mà để chân bà đau này bà phải đi củi ạ? Con cái bà đi làm vắng hết thì bà tranh thủ đi lấy, mưa gió mới có củi đun. Dạ vâng. Thế thì bà để cháu hộ bà cho. Cháu đem củi về cho bà cũng được ạ. Thế có phiền cháu lắm không? Dạ không sao đâu bà. Vậy thì nhà bà có ở gần đây không ạ? Ở gần đấy thôi cháu ạ. Ở ngay bên kia đường ấy. Vâng, thế thì bà ngồi đây nhé để cháu hộ bà. Con ra bà đến đây ạ. Để bà hộ cháu cho. Bà ơi, bà chân bà đau bà cứ ngồi đấy bà, để cháu làm một chút là xong thôi bà. Bà ngồi đây. Bà ngồi đấy bà nghỉ bà. Cháu đi đâu về qua đây? Dạ, cháu đưa con cháu đi học về bà. Bà ơi, bà thấy bà biết ở gần đây có ai bán gà giống không bà? Có một nhà, tí nữa bà cho. Vâng, tí nữa cháu lấy củi về cho bà, xong là bà cháu với nhé. Bà ơi bà, chân bà đau như này thì lần sau bà cũng không nên đi làm nhiều đâu bà. Có bị nhớ đi lần các con thôi. Dạ vâng. May quá. Cháu chỉ dùng cho bà. Dạ vâng, không có gì đâu bà. Bà ơi bà, cháu bó củi sắp xong rồi bà. Bà dẫn cháu về nhà bà để cháu cánh về cho bà với ạ. Bà ơi bà có dậy được không để cháu đỡ bà dậy ạ? Vâng, bà chỉ nhà của bà cho với thì cháu đưa cánh củi về cho bà. Bà có đi được không ạ? Vâng đây, cháu lấy cái gậy cho bà. Bà đi được. Vâng, bà dẫn đường cho với ạ. Cháu ơi, cháu có gánh được không? Vâng, cháu gánh được bà. Cháu giúp bà với nhé. Dạ. Vâng, bà dẫn đường cho với ạ. Bà ơi, bà có đi được không ạ bà? Bà đi được.
chuyển nhá đi thôi bà. Đấy, nhà bà kia kìa, cháu cứ đi trước đi. Vâng ạ. Bà ơi, để cháu đỡ bà. Bà ơi, chân bà đau thế này thì bà cố gắng đi lại ít thôi bà. Ờ, cháu vào lấy giúp vào cái ghế. Vâng, ở trong nhà bà. Trong nhà này. Anh bà ngồi đi đây. Cháu ơi, vào nhà bà uống nước đã. Bà cảm ơn cháu nhé. Cháu đưa bà về đến đây là được rồi. Dạ vâng ạ, cháu không uống nước đâu bà ạ. Mà lúc nãy cháu có hỏi bà biết nhà nào mà bán gà giống không ạ bà? Bà chỉ giúp cháu với ạ. Đấy, cái nhà bên kia kìa, bên đường bên kia kìa. Dạ vâng, thế cháu cũng cảm ơn bà nhé. Cháu xin phép bà cháu đi sang bên đấy, cháu đang tìm mua chút gà giống bà ạ. Vâng. Thế bà cảm ơn cháu nhé. Dạ vâng ạ, vậy thì cháu chào bà ạ. Mà bà ơi, chân bà đau như thế rồi ấy, thì bà nên ít đi lại thôi ạ. Bà chờ con cái đến giúp bà. Bà. Bà cảm ơn cháu nhé. Dạ vâng ạ, vậy thì cháu chào bà ạ. Em chào chị ạ. Em thấy mọi người bảo là chị có nhà đấy không? Có. Anh muốn mua gà giống hay gà thịt? Dạ, tôi mua gà giống cô ạ. Gà giống à? Tôi có một đàn ở trong này. Anh vào đây xem. Đây, đàn vừa nở xong. Đàn này vừa mới nở, anh cứ xem nếu là được thì lấy cả mẹ cả con tôi bán hết. Vâng, thì để cho em đàn này nhé, cả hai mẹ, cả gà mẹ và gà con luôn. Anh bắt đi, anh trồng cái lồng này. Dạ vâng. Anh bắt đi giữ. Ơi, chú gà này chị lấy bao tiền ạ? Tôi lấy 150.000. Mẹ con. Vậy em chào chị, em đi luôn đi ạ.
Mình phải xay nhỏ cái ngô này ra thì gà con nó mới ăn được.
Đồng chí ạ, trong thời gian này ở địa phương chúng ta có rất nhiều đồng chí mới được giao quân trở về địa phương. Đồng chí đi rà soát tình hình, nắm rõ, lấy danh sách để báo cáo cho tôi. Vâng, tôi biết rồi. Chào đồng chí, tôi có chuyện một báo cáo với đồng chí. Có chuyện gì đồng chí lên ghế ngồi cho đồng chí trình bày. Đây là cái gì đây? Báo cáo đồng chí là tôi vừa nhận được một công văn từ ban chỉ huy quân sự tỉnh là gửi về là có đồng chí Triệu Khương là mới hoàn thành nhiệm vụ từ biên giới trở về. Đồng chí đưa tôi xem. Tôi cũng vừa nói với đồng chí Phương là ở địa phương mình ấy, hiện tại là bây giờ đang có rất nhiều các chiến sĩ vừa mới ra quân trở về, thì các đồng chí cũng phải rà soát nắm rõ lý lịch của từng đồng chí xem là cuộc sống của các đồng chí mới trở về địa phương là như thế nào, thì các đồng chí báo cáo cho tôi để còn biết hướng để mà giúp đỡ người ta. Anh là theo công văn ở trên gửi về thì đồng chí Triệu Khương này trong lúc làm nhiệm vụ còn bị thương, cụt mất một bàn tay rồi kìa. Đây tôi đọc ở đây thì thấy đồng chí này thì đã xuất ngũ được thời gian cũng lâu rồi đấy, mà không thấy đồng chí Khương lên báo cáo gì cả. Đồng chí xuống xem là như nào nhé. Và có đồng chí là tất cả những đồng chí mà hoàn thành nhiệm vụ ở biên giới về thì đều có những chính sách riêng của bên quân đội ấy. Mà đồng chí Khương này còn bị thương, lúc làm nhiệm vụ còn bị thương mất một bàn tay ấy, thì có lẽ người ta phải xuống thăm hỏi xem đồng chí như nào. Đúng rồi, đấy, cái chính sách này thì tôi cũng đã được nghe rồi, nhưng mà đây là ở xã ta về, đây là có trường hợp này bị thương là trường hợp đặc biệt, cho nên là có lẽ chúng ta phải xuống tận nơi để xem là đồng chí đấy trở về địa phương là đã ổn định được cuộc sống chưa, xem còn có gì khó khăn thì chúng ta còn tìm cách khắc phục, giúp đỡ đồng chí. Đồng chí Phương này, đồng chí ấy đi chuẩn bị cho tôi một chút quà, rồi hai đồng chí cùng tôi xuống chỗ chiến sĩ Khương để thăm hỏi và động viên xem là tình hình đồng chí Khương đã ổn định cuộc sống đến đâu rồi.
Vâng, tôi sẽ đi chuẩn bị nha. Đồng chí chuẩn bị luôn giúp tôi nhé, rồi chúng ta chuẩn bị đi thôi đồng chí ạ. Vâng, anh. Rồi đồng chí này, đồng chí hãy lấy giúp tôi trích ngang của chiến sĩ Khương để tôi tham khảo xem là với đồng chí này là chiến sĩ này là trường hợp đặc biệt vì đồng chí này bị thương thì chúng ta có thể nghiên cứu xem là làm được chế độ cho đồng chí ấy không. Vâng anh, vì ngày mai em thu xếp em sẽ tìm hiểu đầy đủ giấy tờ về hoàn cảnh đồng chí ấy gửi ra. Ok. Thưa đồng chí, tôi đã chuẩn bị về quà đây. Đồng chí đến đây. Bên chúng ta sắp xếp xong hết việc rồi ạ. Bây giờ có thể chúng ta xuống nhà đồng chí Khương rồi như nào? Được, thế chúng ta đi luôn. Đồng chí xách quà. Đồng chí đang chuẩn bị xe đấy. Xe tôi để ngoài kia rồi. Đây rồi, có lẽ là nhà đồng chí Khương đây rồi. Chúng ta đi xuống đây xem. Rồi anh, chúng ta đi đường kia xuống. Đây chúng ta xuống đường này. Đường vào nhà đồng chí này vất vả đấy. Chắc là cuộc sống của đồng chí này cũng khó khăn đấy. Chào anh Khương. Anh đang làm gì vậy? Cháu đồng chí ạ. Vâng, các anh tới làm gì vậy ạ? Chúng tôi nhận được tin anh mới xuất ngũ trở về quê hương thì chúng tôi xuống thăm anh thôi. Vâng, vậy thì mời các anh vào nhà. Mời các anh vào nhà uống nước ạ. Anh Khương ơi,
Có lẽ là chúng ta ngồi ngoài này cho nó mát cũng được. Ngồi đây. Ngoài này đi anh. Vâng, vậy cũng được ạ. Vậy thì các anh ngồi chờ tôi lấy ghế ạ. Khu vực này cũng khá nắng đấy nhỉ. Nắng anh ạ. Ở đây chắc nó vừa mới được sửa sang lại. Nghe không nhìn cũng thấy ổn ổn rồi đấy. Anh ngồi chờ tí. Ngồi đợi đây anh. Mời các đồng chí ngồi đây uống tạm chén nước. Các đồng chí tới nên là tôi cũng chưa kịp chuẩn bị gì cả. Không sao đâu đồng chí ạ. Ngồi ngoài này cho nó mát thôi. Ngồi đây thoáng hơn trong nhà này. Mời các đồng chí uống nước. Vâng. Vâng. Hôm nay chúng tôi xuống đây thì trước mắt là để hỏi thăm sức khỏe của đồng chí về và cuộc sống của đồng chí. Thứ hai là có một phần quà nhỏ nhỏ để gửi tặng đến đồng chí và cháu, một phần quà nhỏ. Vâng, trước tiên là cũng xin được cảm ơn các đồng chí. Cũng mong các đồng chí thông cảm là cũng vì một số lý do mà khi tôi trở về quê hương này cũng chưa kịp báo cáo đến các đồng chí. Mời các đồng chí uống nước. Đồng chí uống nước đi. Tôi cũng rất là bất ngờ khi được các đồng chí đến tận đây để hỏi thăm tôi. Mà điều kiện của tôi đây thì cũng chưa được đầy đủ lắm. Cũng mong các đồng chí thông cảm. Không có gì Không đâu. sao đâu đồng chí ạ. Trên đường chúng tôi đến đây thì chúng tôi cũng đã hỏi qua về tình hình của anh nên cũng biết sơ qua về hoàn cảnh của anh rồi. Thế cháu hôm nay đi học rồi hả anh? Dạ vâng, hiện tại thì tôi cũng đã cho cháu đi học trở lại rồi ạ. Vâng, thế là tốt rồi. Anh Khương này, chúng tôi cũng biết là anh mới là bộ đội nơi biên cương vừa xuất ngũ trở về địa phương. Thì anh dọn về đây ở, nếu mà có bất cứ một cái điều gì khó khăn hay vướng mắc thì các anh cứ liên hệ với chúng tôi sẽ tìm cách giúp đỡ anh. Vâng, thứ nhất cũng xin được cảm ơn đến tất cả các anh đã đến hỏi thăm và động viên hai bố con tôi. Và cũng xin được cảm ơn đến cơ quan đoàn thể đã có đến những món quà để giúp đỡ hai bố con tôi. Không có gì đâu đồng chí ạ, đấy là trách nhiệm của tôi mà. Về hoàn cảnh của anh ấy, thì đi trong lúc làm nhiệm vụ ấy, thì bị thương mất cái bàn tay như này thì chúng tôi sẽ làm giấy tờ để anh được hưởng cái chế độ của thương tật của nhà nước. Được thế thì tốt quá. Về phần giấy tờ này thì bản thân tôi thì cũng không được nắm rõ lắm. Nếu mà chăm sự nhờ đến các đồng chí giúp đỡ bản thân tôi. Vâng, anh yên tâm, tôi sẽ giải quyết vấn đề này cho anh. Còn về phần cháu Tiểu Như đang đi học ấy thì tôi sẽ liên hệ bên nhà trường là sẽ có các cái chính sách, ví dụ như là hỗ trợ miễn giảm học phí, các cái chính sách khác nếu có thì tôi sẽ liên hệ với nhà trường để hợp tác để giúp đỡ cháu. Được như vậy thì tốt quá. Xin được cảm ơn tất cả các anh ạ. Bây giờ chúng tôi đến đây thì thấy anh ổn định cuộc sống như thế này là cũng mừng rồi. Nếu mà trong cuộc sống ấy anh có điều gì khó khăn mà cần nhờ chúng tôi thì anh cứ báo, chúng tôi sẽ giúp đỡ hết sức có thể. Còn bây giờ chúng tôi xin phép để về cơ quan, chúng tôi còn rất là nhiều việc ở cơ quan. Dạ vâng, vậy thì tôi cũng không giữ anh nữa. Anh còn không được các anh. Xin thành cảm ơn anh nhé. Và không có gì đâu anh. Thôi chúng tôi đến đây chơi với đồng chí một chút rồi chúng tôi xin phép về cơ quan đây. Chào đồng chí nhé. Tôi chào các đồng chí nhé. Chúng ta đến đây thấy cuộc sống của anh Khương như này là cũng tốt rồi, chúng ta về thôi. Này là cũng ổn anh ạ. Đỡ lo.
chuyện này mới được. Chào anh đang làm gì vậy ạ? Chào cô lại đến đây làm gì nữa? Tôi đã bảo là Tiểu Như không phải là con của cô rồi mà. Tôi xin lỗi vì đã đến đây làm phiền anh. Nhưng anh có thể bớt chút thời gian để cho tôi nói một câu chuyện này được không ạ? Thì mời cô vào trong kia ngồi chút. Tôi mời cô ngồi đây. Tôi mời cô uống nước. Cô đến đây thì có chuyện gì nữa không? Hay vẫn là chuyện của con gái Tiểu Như? Và Tiểu Như thì là con gái của tôi đấy. Tôi cũng đã nói với cô từ hôm nọ rồi. Anh Khương này, tôi đến đây cũng vẫn chỉ vì chuyện của Tiểu Như thôi ạ. Tôi đã hỏi rất nhiều người và họ cũng nói anh không có con gái. Tiểu Như là do anh nhận về nuôi. Sao anh lại giấu tôi chuyện này ạ? Cô đã nói như vậy thì tôi cũng không muốn giấu cô nữa. Đúng, Tiểu Như thì không phải là con gái ruột của tôi. Nhưng trên giấy tờ hợp pháp thì Tiểu Như là con gái của tôi rồi. Cô này, từ khi mà tôi nhận nuôi Tiểu Như thì tôi đã làm giấy khai sinh và giấy tờ. Hiện tại thì Tiểu Như là người thân hợp pháp của tôi. Tôi không muốn giấu cô đâu. Nhưng tôi không muốn nói ra chuyện này vì tôi không muốn làm ảnh hưởng nhiều đến Tiểu Như. Tôi biết trên giấy tờ thì Tiểu Như hiện tại chính là con gái hợp pháp của anh. Tôi không phải đến đây để giành lại quyền nuôi Tiểu Như đâu. Tôi chỉ muốn biết xem xác nhận một điều, Tiểu Như có thật sự là con gái của tôi hay không. Và tôi cũng không phải đến đây để làm đảo lộn cuộc sống của Tiểu Như và anh đâu ạ. Tiểu Như là do tôi nhận nuôi, nhưng tôi không dám chắc cô là mẹ ruột của con bé. Tôi đã nhận nuôi Tiểu Như từ lúc hơn 1 tuổi, nhưng tôi cũng không hiểu lý do gì mà tại sao bố mẹ của Tiểu Như lại bỏ rơi Tiểu Như như thế. Tiểu Như đã chịu thiệt thòi rất là nhiều rồi, mà hiện tại thì Tiểu Như đang sống rất là tốt với tôi, nên là tôi cũng không muốn bất kỳ một ai mà làm tổn thương đến Tiểu Như nữa. Không phải tôi đến đây để làm ảnh hưởng đến cuộc sống của anh và Tiểu Như đâu. Tôi chỉ muốn đến đây để xác thực lại một việc rằng Tiểu Như có phải là con gái của tôi không thôi. Tôi biết tôi là một người mẹ không tốt. Tôi không có tư cách gì để bắt Tiểu Như phải tha thứ cho tôi cả. Và tôi cũng không có đủ tư cách để bắt Tiểu Như phải gọi tôi là mẹ. Tôi chỉ hy vọng một điều, anh có thể cho tôi gặp con bé dù chỉ một vài lần thôi cũng được. Làm sao cô có thể chắc chắn rằng cô là mẹ của Tiểu Như? Cô lấy gì để chứng minh cô là mẹ của Tiểu Như? Anh Khương này, nếu đúng như lúc anh nhận nuôi Tiểu Như, lúc con bé hơn 1 tuổi từ một người đàn ông, thì tôi chắc chắn rằng con bé chính là con gái của tôi. À, mà còn điều này nữa. Tôi muốn hỏi anh một chuyện. Lúc anh nhận nuôi Tiểu Như, anh có thấy trên cổ con bé có một chiếc vòng và một chiếc nhẫn như thế này không ạ? Tôi có 2 chiếc nhẫn, tôi đã đeo cho con bé một chiếc và tôi giữ một chiếc. Trên chiếc nhẫn của con bé có khắc chữ Như, chính là tên của con bé ngày trước. Và khi tôi được biết con gái của anh tên là Tiểu Như, tôi lại càng chắc chắn rằng con bé chính là con gái của tôi. Anh cầm lấy và xem ạ. Đây là chiếc nhẫn của tôi, còn chiếc nhẫn của Tiểu Như cũng giống y hệt như vậy, nhưng ở bên trong có khắc chữ. Lúc tôi sinh con bé là con gái, gia đình chồng tôi đã không chấp nhận được chuyện này.
và cũng không ưa gì tôi cả. Nên tôi nghĩ chắc chắn con bé sẽ không được yêu thương. Nên tôi đã đặt 2 chiếc nhẫn và khắc tên con bé. Rồi tôi đeo vào cổ cho con bé luôn. Không, tôi không nhận, không thấy kiểu như có cái bằng nào như thế này cả. Anh thử nghĩ kỹ lại xem. Có khi nào chuyện xảy ra lâu rồi anh quên mất chi tiết nào không? Không, hiện tại là kiểu như không có chiếc vòng nào cả và chiếc nhẫn nào cả. Hay là lúc mang con bé đi, chồng tôi đã tháo chiếc vòng ra rồi nhỉ? Mà cô này, dù cô có phải là mẹ ruột của Tiểu Như đi chăng nữa thì tôi không muốn Tiểu Như biết về chuyện này, vì tôi cũng chưa bao giờ nhắc đến chuyện về bố mẹ của Tiểu Như. Tôi cũng không muốn là Tiểu Như bị ảnh hưởng đến việc học hành của cháu. Cô này, việc tôi đã nói cho Tiểu Như biết tôi không phải là cha ruột của Tiểu Như. Tôi đã cảm thấy có lỗi với Tiểu Như rất là nhiều rồi. Mà bây giờ tôi lại nói cho Tiểu Như biết việc Tiểu Như có cha mẹ ruột mà bị bỏ rơi như thế này thì Tiểu Như sẽ tổn thương như thế nào. Tôi không nghĩ chuyện tôi tìm gặp con bé và con bé biết sự thật sẽ làm con bé tổn thương như vậy. Thực sự khi biết con bé là con gái của tôi chỉ nóng lòng đến để nói về chuyện này. Tôi đúng là một người mẹ không tốt mà. Nếu thật sự cô muốn tốt cho con bé, tôi không muốn cô nhắc đến chuyện này và cũng đừng để cho con bé biết về chuyện này. Mà Sẽ ảnh hưởng đến tâm lý của Tiểu Như. mà anh này, nếu có thể anh có thể cho phép tôi được gặp và quan tâm tới Tiểu Như với cương vị là một người bạn của anh được không ạ? Không, Thực tình tôi rất muốn bù đắp cho con bé. không, không đâu cô ạ. Rồi có thời gian tôi sẽ nói chuyện với Tiểu Như về chuyện này sau. Tôi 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 hiểu rồi anh ạ. Anh Thương này, tôi thấy con bé ở bên cạnh anh rất là vui vẻ và hạnh phúc. Tôi thấy con bé đã được anh nuôi dạy rất là tốt. Điều đó cũng khiến tôi rất là mừng. Nhưng anh có thể cho tôi được lo cho con bé một chút để đỡ đần anh. Không, không đâu cô ạ. Một mình tôi cũng có thể no được cho Tiểu Như. Rồi, cô cứ đi về đi. Cô muốn tốt cho con bé thì đừng tìm gặp con bé nhiều. Rồi có cơ hội tôi sẽ nói cho Tiểu Như biết sau. Vậy tôi xin phép anh. Tôi đi về luôn thôi ạ. Mà anh Khương này, tôi tôi nếu anh và Tiểu Như có bất cứ khó khăn gì, anh có thể nói với tôi. Tôi chỉ muốn bù đắp cho Tiểu Như và giúp đỡ anh chăm sóc Tiểu Như một phần nào thôi. Không cần đâu. Cô không nói gì cho Tiểu Như biết về chuyện này đã là tốt với Tiểu Như lắm rồi. Vậy tôi xin phép anh ạ. Tôi chào cô. Mà cô này, cô đừng đến trường tìm gặp Tiểu Như nữa nhé.
Có lẽ cô ấy nói cô ấy là mẹ của Tiểu Như là điều đúng rồi. Đây là chiếc vòng đeo trên cổ của Tiểu Như lúc mình nhận Tiểu Như từ đàn ông đó, và mình đã giữ nó rất cẩn thận. Mình đặt tên Tiểu Như bởi vì trên chiếc nhẫn này cũng có khắc tên Như nên mình đặt tên là Tiểu Như luôn. Tấm ảnh này mình chụp khi mà mình mới nhận Tiểu Như về. Thời gian trôi nhanh quá, mới đó mà Tiểu Như đã lớn rồi, đã hơn 7 tuổi rồi. Có lẽ cô ấy là mẹ của Tiểu Như thật. Mình biết cô gái ấy là mẹ của Tiểu Như, nhưng mình chưa thể cho Tiểu Như biết được, vì mình không biết cô gái ấy có phải là người tốt hay không. Nếu thật sự họ là người tốt, họ đã không bỏ rơi con bé như vậy, mà Tiểu Như cũng chưa biết chuyện Tiểu Như bị bỏ rơi. Mình sẽ không thể nói ra chuyện này cho Tiểu Như biết được. Tiểu Như sẽ rất là đau lòng. Tạm thời mình sẽ giấu kín cái chuyện này đã, mà không biết cô gái kia có tìm đến Tiểu Như không nữa. Trước sau thì mình cũng sẽ cho Tiểu Như biết thôi. Mình sẽ chọn một điểm thích hợp nào đó mình mới có thể nói cho Tiểu Như biết được.